Các bạn hãy chuẩn bị tinh thần nhé, một bộ phim kinh dị cực hay lại xuất hiện rồi. Hôm nay chúng ta có một bộ phim kinh dị Indonesia mới nhất năm 2025, Làng Quỷ Ám. Câu chuyện bắt đầu từ một vụ thảm sát hơn 10 năm về trước. Tại làng Mát Dân trên đảo Java, xuất hiện một nhóm côn đồ mình đầy hình xăm. Chúng đốt nhà, giết người, cướp bóc. Để câu trường sinh bất tử, chúng đã dùng xương máu dân làng để luyện tập hắc ma thuật, cho đến khi một người dân không thể chịu đựng thêm nữa, đã tập hợp dân làng vùng lên tiêu diệt bọn côn đồ và chặt đầu tên thủ lĩnh của chúng. Từ đó, làng mới trở lại yên bình. Thế mà thoáng cái đã hơn 10 năm trôi qua. Kia là người con của làng Mát Dân, nhưng từ nhỏ, ông ngoại đã đưa anh đến nơi khác sinh sống, không cho phép anh trở về làng. Cho đến khi nghe tin mẹ qua đời, anh đã lén mang theo người yêu là Dika bí mật trở về làng. Mẹ vừa mới được hạ huyệt, xe chạy thẳng đến nghĩa điện. Vừa bước xuống xe, trời đã bắt đầu sấm chớp. Một đàn quạ đen bất an vần vũ trên không, như thể đang xua đuổi sự xuất hiện của kia. Ông ngoại thấy kia thì mặt tái hẳn đi. Ông chỉ cho phép kia thắp hương qua loa cho mẹ, rồi lập tức giục anh rời đi. Kia không hiểu tại sao ông ngoại lại cự tuyệt như vậy. Anh chất vấn ông tại sao lại ghét mình đến thế. Có lẽ còn chưa bằng nửa ác man đâu, thôi cứ bảo họ về đi. Sau đó, ông ngoại nhờ trưởng làng triệu tập toàn bộ dân làng, báo với mọi người rằng đêm nay sẽ rất nguy hiểm, nhất định phải ở trong nhà, khóa chặt cửa lại, dù ngoài kia có chuyện gì cũng không được ra ngoài. Trong khi đó, kia ở nhà đọc đồ vật cũ mà nhớ người. Bao năm nay anh sống ở xa, không có cơ hội được gần gũi với mẹ. Bỗng nhiên một quả bóng nhỏ lăn xuống cầu thang. Khi nhặt bóng lên rồi cùng Dika leo lên tầng trên xem thử. Kia tò mò không biết trong chiếc hòm chứa gì, anh bước đến định mở hòm ra xem, thì đúng lúc đó ông ngoại chạy đến ngăn lại. Ông yêu cầu kia phải rời đi ngay, nếu không sẽ gặp nguy hiểm. Nhưng cô bạn thân Tiểu Mai sắp lấy chồng rồi, anh muốn ở lại dự đám cưới của Mai rồi mới đi. Hơn nữa, việc ông ngoại không cho ở lại rất có thể liên quan đến cha anh. Hơn 10 năm trước, cha đột nhiên mất tích, đến tận bây giờ vẫn bặt vô âm tín. Trong ký ức, cha rất yêu thương anh và mẹ, không thể nào lại bỏ rơi họ được. Linh cảm mách bảo anh, chỉ cần ở lại trong làng, anh sẽ tìm ra tung tích của cha. Một cái chớp mắt trời đã tối, bánh xe ô tô không biết bị ai đâm thủng. Việc sửa xe còn cần thêm một khoảng thời gian. Ông ngoại xách súng săn dẫn Dika ra ngoài, định đến mượn xe của người trong làng. Kia bị bắt ở lại nhà một mình, đành gọi điện cho Tiểu Mai để tâm sự. Phía bên kia, sau khi ông ngoại và Dika đi được một đoạn, ông ngoại bảo Dika đợi ở nhà tròi. Dika thư thái lật mở cuốn sổ nhật ký tình yêu của hai người. Đúng lúc đó bầu trời mây đen kéo đến, sấm nổ ầm ầm. Dika không để tâm, tiếp tục lật đọc. Nhưng chẳng bao lâu anh đã cảm thấy có gì đó không ổn. Chỉ trong nháy mắt, đôi chân đen đang ở dưới đất đã biến mất. Dika cứ tưởng mình nhìn nhầm, rồi đột nhiên đèn tắt phụt, phía trước xuất hiện 4 người đang khiêng một chiếc quan tài. Đồng thời, đội tuần tra trong làng gồm Tiểu Béo và Tiểu Gầy, cùng với mẹ của Tiểu Mai, cũng nhìn thấy cảnh tượng giận người đó. Tiểu Gầy phản ứng nhanh, quay đầu bỏ chạy, chỉ còn Tiểu Béo vẫn đứng chôn chân tại chỗ. Mẹ Tiểu Mai vội vàng cài thanh cửa, cùng Tiểu Mai trốn vào bên trong, nhưng bà vẫn bị phát hiện. Con ma lôi bà từ dưới gầm giường ra. Tiểu Mai chỉ biết trơ mắt nhìn mẹ mình bị con ma giết chết thảm thương. Phía kia, Tiểu Béo khó khăn lắm mới đuổi kịp Tiểu Gầy. Chưa kịp nói vài câu, anh đã mất kiểm soát, dùng đầu đập mạnh vào cây cột bên cạnh. Đập đến bể đầu chảy máu mà vẫn không dừng lại được. Cuối cùng Tiểu Béo bị đập chết ngay tại chỗ. Trong lúc đó Dika và kia hội ngộ với nhau. Dika kể lại toàn bộ những gì anh đã thấy cho kia nghe. Kia cuối cùng cũng hiểu ra rằng làng này thực sự rất nguy hiểm. Kia không nên đâm thủng lốp xe. Hóa ra chính kia đã bí mật đâm thủng lốp xe vì không muốn rời làng. Nhưng kia vẫn không tin Dika, cho rằng Dika đã bị ông ngoại nhồi nhét vào đầu. Đúng lúc hai người đang cãi vã, một cánh tay bị đứt lìa bay đến, rồi Dika bị bóp cổ nhấc bổng lên không trung. Dika gần như ngạt thở mà chết. May có ông ngoại kịp đến một phát súng đẩy lui con nà. Ông dẫn hai người chạy thẳng vào rừng sâu. Kia liên tục truy hỏi, rốt cuộc thứ gì đang gây ra chuyện này. Bầy ma đang sắp đuổi kịp rồi. Ông ngoại không có thời gian giải thích, nhưng kia vẫn cứng đầu kéo áo ông lại, đòi ông phải giải thích rõ ràng. Bỗng ông ngoại nhận ra có con ma đang tiến lại gần. Ông vội lấy gương ra, định dùng gương để xác định vị trí của con ma. Đúng lúc đó, Dika bị con ma bắt đi. Ông ngoại vội dùng gương soi ra vị trí của con ma, rồi nổ súng bắn vào nó. Dika mới vừa thoát chết trong đường tơ kẽ tóc. Suốt đường đi, ông không ngừng dùng gương xác định vị trí của bầy ma, rồi bắn đẩy lui chúng. Ông ngoại quyết định ở lại để chặn hậu, cho kia và Dika chạy thoát ngay. Hai người chạy đến nhà Tiểu Mai. Họ định tìm Mai để nhờ giúp đỡ, nhưng vừa bước vào đã ngửi thấy mùi máu tanh nồng nặc. Mẹ của Tiểu Mai bị treo lơ lửng trên trần nhà.
chết trong tư thế thảm khốc. Tiếp đó, hai người phát hiện Tiểu Mai đang trốn trong tủ quần áo. Tiểu Mai sụp đổ hoàn toàn, mẹ là người thân duy nhất của cô. Ba người rời khỏi nhà Tiểu Mai, đi cơ muốn dẫn mọi người rời khỏi làng ngay. Đang lo không có phương tiện thì phía trước xuất hiện một chiếc xe tải nhỏ. Đi cơ hoảng loạn vẫy tay ra hiệu cho xe dừng lại. Chiếc xe hóa thành một con ma hung dữ, chớp mắt Đi Ca bị hất tung lên không trung, một chân bị chém đứt lìa, anh ngã xuống đất, đau đớn không thể chịu nổi. Nhìn chiếc quan tài đang từ từ tiến lại, hai người vội hợp sức dìu Đi Ca bỏ chạy. Đi Ca đau quá rồi, chưa đi được mấy bước đã ngã xuống đất, và bầy ma cũng ùa đến vây chặt lúc này. Aku sayang sama kamu, Vi. Lita chết thảm, khi khóc ngất đi tại chỗ. Khi tỉnh dậy thì phát hiện mình đã bị trói vào ghế. Tiểu Mai cũng biến mất rồi. Trước mặt chỉ thấy một người đàn ông chột mắt đứng đó. Sau đó, khi nghe người đàn ông chột mắt kể lại toàn bộ sự thật, hóa ra cha của kia chính là tên thủ lĩnh nhóm côn đồ năm xưa. Họ học hắc ma thuật để cầu trường sinh bất tử, khiến cả làng khổ sở không thể chịu được. Nhiều dân làng đã chết oan vì chúng. Ông ngoại muốn đem lại bình yên cho làng, đã tập hợp trai tráng, giết sạch tất cả bọn côn đồ do cha kia cầm đầu, không trừ một ai. Chỉ có tên mắt chột này đầu hàng ông ngoại mới được giữ lại một mạng. Nhưng ông ngoại không ngờ được cha của kia đã luyện thành thuật bất tử, đạn súng không thể giết được hắn. Vì vậy ông ngoại đã chặt đầu cha kia, rồi tách đầu và thân xác ra, cất giấu ở hai nơi để ngăn cha kia không thể hồi sinh. Trước khi chết, cha kia đã lập lời nguyền, chỉ cần dòng máu của hắn còn lưu lại trong làng thì những thuộc hạ của hắn, tức là bầy oan hồn, sẽ xóa sổ cả ngôi làng, mà kia chính là dòng máu duy nhất còn lại của hắn. Để giữ an toàn cho làng, ông chỉ có thể đưa kia đi nơi khác, chỉ có dùng con dao thấm đẫm máu của kia mới có thể giết chết cha kia hoàn toàn. Kia chưa kịp hoàn hồn từ cú sốc thì người đàn ông chột mắt bỗng lật mặt, nói rằng ông ngoại mới là kẻ xấu thực sự. Kakek nggak mungkin sejahat itu. Kamu nggak ngerti, Danang. Kamu nggak ngerti kakekmu sendiri. Năm xưa chính ông ngoại đã xúi cha kia đi nghiên cứu hắc ma thuật, nhưng lại vì sợ hãi sức mạnh của cha kia mà giết sạch tất cả những ai biết chuyện. Năm xưa, để bảo vệ kia, ông ngoại đã nhổ răng cha kia làm thành vòng cổ, trước kia đeo ngày đêm không tháo. Vì trên người kia có vật của thủ lĩnh, nên bầy oan hồn mới không dám tấn công kia. Còn những người dân khác trong làng thì chỉ có nước chờ chết. Tên chột mắt cho rằng những dân làng đã tham gia giết bọn côn đồ năm xưa mới là những kẻ thực sự đáng chết. Hắn rút súng ra định bắn chết kia, như vậy cha kia sẽ không bao giờ chết được, và cả làng cũng sẽ bị diệt vong. Vào khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, kia đá thẳng vào bệ tên chột mắt. Đạn lạc đi, ông ngoại nghe tiếng súng cũng chạy đến, hai bên xảy ra ẩu đả. Ông ngoại tuy tuổi cao nhưng vẫn dũng mãnh, đánh tên chột mắt gần chết. Này chị ơi, anh kia cút đi cho tôi. Ông ngoại cởi dây trói, dẫn kia rời khỏi đó. Kia chất vấn ông ngoại tại sao lại giết cha mình. Ông ngoại không trả lời, lấy dao ra rạch vào tay kia. Ông định hồi sinh cha của kia, rồi dùng con dao thấm đẫm máu kia để giết hắn vĩnh viễn. Trong ký ức, cha rất tốt với kia. Anh cho rằng nếu anh đến khuyên cha buông bỏ hận thù, cha nhất định sẽ không tàn sát cả làng. Anh hy vọng ông ngoại có thể tha cho cha. Kia ơi, dù có làm gì anh cũng không dám. Về mà nói với cha mẹ đi thôi. Sao chúng ta lại có thể chết khi tôi trông như thế này? Thấy ông ngoại đã quyết tâm, kia rất tuyệt vọng. Anh vẫn tin cha là người tốt. Chính dân làng đã hại cha anh. Ôi trời, không cho tôi lấy thứ gì cả, nhưng tôi không muốn đến đó để hát bài tỏi này. Yang tahu kebenaran tapi nggak ngelakuin apa-apa. Bahkan ke aku, kek. Yang nggak pernah berusaha keras untuk mencari dia. Yang tahu benar, kek. Kita semua di sini pantas mati. Nói xong, kia nén thẳng chiếc vòng hộ mệnh ra ngoài, tức thì đèn tắt phụt, kia bị bóp cổ. Ông ngoại vội dùng gương xác định vị trí con ma, để lùi nó. Không còn do dự nữa, ông nhanh chóng đến nơi đang giấu thân xác cha kia, hạ chiếc quan tài đang lơ lửng trên không xuống, rồi ông quay về nhà, mang chiếc hòm từ trước ra. Hóa ra bên trong chiếc hòm chính là đầu lâu của cha kia. Đồng thời, cha của kia hiện ra, bóp chặt cổ kia. Anh vừa khóc vừa gọi tên cha, hy vọng có thể đánh thức ý thức của cha, nhưng hoàn toàn vô ích. Phía bên kia ông ngoại ghép đầu vào thân xác, thì tên chột mắt bỗng xuất hiện, vung dao chém về phía ông ngoại để ngăn cản. Nhưng đã muộn một bước, hồn ma người cha thét lên một tiếng, biến mất trước mặt kia, rồi nhập vào thân xác đã được ghép lại. Thấy cha kia sống lại, tên chột mắt vội quỳ xuống bày tỏ lòng trung thành. Kết quả lại trở thành vật tế thần, cho cha kia ăn một bữa no nê. Khi kia chạy đến nơi, vừa đúng lúc thấy cha đang định ra tay với ông ngoại đang hấp hối, kia lao đến ôm chầm lấy cha, kể lể nỗi nhớ thương cha bao năm qua. Anh cầu xin cha hãy quên đi hận thù, tha cho ông ngoại. Nhưng hận thù đã ăn sâu vào xương tủy rồi,
Cha đẩy kia ra, bước tiếp đến chỗ ông ngoại. Kia không muốn mất ông ngoại, anh lấy dao tự rạch lòng bàn tay. Cha không hề đề phòng và bị kia đâm chết ngay như vậy. Sau khi giết cha, anh định dìu ông ngoại đến bệnh viện cấp cứu, nhưng vừa đỡ ông ngoại lên chưa đi được mấy bước thì Tiểu Mai đột ngột xuất hiện. Tôi muốn thông báo với họ một điều. Ini semua karena kalian. Warga di sini mati. Ibuku mati. Semua karena kalian. Tiểu Mai liên tiếp bắn vào hai người mấy phát. Ông ngoại che chắn cho kia, nhặt con dao dưới đất chém vào Tiểu Mai. Ba người cùng đổ xuống. Tiểu Mai và ông ngoại chẳng bao lâu đã tắt thở, riêng kia lại sống sót một cách kỳ diệu. Cảnh chuyển sang ngày hôm sau, kia một mình lầm lũi bước giữa làng. Toàn bộ vết thương trên người đã lành lại, rõ ràng anh đã kế thừa năng lực bất tử của cha. Bộ phim kết thúc tại đây, kia đã dốc hết sức lực muốn cứu rỗi người cha, bảo vệ ông ngoại, vậy mà cuối cùng lại mất đi tất cả. Anh đã tự tay giết cha, nhưng lại kế thừa lời nguyền bất tử của người cha. Một mình lang thang trong ngôi làng hoang vắng, cái kết này vừa đau lòng vừa thật xót xa.